Okay, hello. Hello, Tự Nhi, can you hear me? Can you hear me? Yeah. Let me see this. Let me share the screen, okay? And then we start our lesson now. Okay. Yeah, you hear any voice around me? Yes. Okay, still hear it? Okay, I know. I asked my husband to open it down. My husband always see this one. How about you? Do you like seeing it? Okay, so today, there is only I and you because actually, Lâm already, Lâm already had on. You know that on the previous, and I told you that he went on his school excursion. You remember school excursion? Yes, okay. So remember that. So that is why today there is only I and you. So first of all, for this one, you remember that on the previous lesson we have a presentation, a presentation. Yeah, a presentation. How can I say? Task. And now I want to hear your voice about that, and I want you to share for me the screen of the PowerPoint for that. Do you get the PowerPoint already? Not yet. So how can you demonstrate for me? How can you like make a presentation for me? I think I'm speaking for you. Just speaking, okay. I give you 1 minute for you to find some pictures from the internet. Okay. And then you can, like, for example, you can paste here for me if you want. You can paste here for me. For example, you can paste here for me. I will send you the link. Can you open this link? Can you open this link? Can you open this link? Yeah. You still open this link, right? So please, I hope that you can paste for me your picture here. You know how to paste the picture? Okay. So I will tell you again. What I need you to do is, first of all, you will find for me some picture that you think will demonstrate your speaking, and then after that, when you're already done with finding the pictures, I will ask you to make a presentation about that. You got it already? Yes. Okay. Now, what is the picture about? For example, like you know what you are going to say, right? For example, you will tell me about the picture related to. You will tell me about the differences between the Vietnamese culture and other country about the beauty, right? That is our homework. So, for example, if you want to describe for me the picture of a Vietnamese woman, what they do they often wear? So you can find, for example, you can find like trang phục truyền thống Việt Nam, something like that. Yeah, traditional Vietnamese. Here we go, and then you can copy it for me. Copy for me, and then you paste it for me here, and then and because you know that you are going to describe for me about like how the Vietnamese woman is going to wear, or how the Vietnamese women often wear, and then you can like paste for me some picture first, and then when you say, you can like try best to tell me about something about the differences between Vietnamese women and and Western women, something like that. Like for example, I show you, to be honest, in the previous lesson, I heard the presentation from your friends whose name is Home already. Okay. For example, like here, he had a link like this one. Let me show you. He has such link. Yes.
He has such a link already, and then he also make a presentation for me, like this one. He will do like that. You see that? Okay, so he tell me about the standards of beauty in the East, standards of beauty in the Western, and then he conclude something like that. And then he tell me something like that. Yes. Okay. You know what to do, right? Okay, so here is what he tell me. So good. So now it's your turn. If you cannot find for me like some kind of making the slide like that, so you can try me to paste, copy and paste for me something here. Okay, so you got your idea? You got what you need to do, okay? In the next, I will give you 2 minutes. I think that it is enough for you to, first of all, find the pictures. And then if you still have time, you can like practice your speaking later on. Okay, and then after that, I will ask you to make for me a presentation. I will act as one of your customers, something like that, want to know more about the culture of Vietnam. And you will act as one of my friends. Just make a presentation, or you can act as a teacher, standing on the board or the stage of a university or of your school, I don't know, and then you make your own presentation about that. Okay? Yeah. Okay, so do it now, please. Tự nhiên if you find it hard or it is difficult to copy the picture on this, it's fine. You can paste for me the picture via Zoom, and then I can paste it. I will have you to copy it and then paste it here for you. Okay? Nếu mà copy lên đây khó quá thì copy xong paste cho cô qua qua cái Zalo ấy, xong cô sẽ copy lên trên này. Okay.
You done? Okay, don't worry, okay? I'm still waiting for you. One more minute. Don't worry, okay? Don't worry. Wow, so sexy, I could say. I'm done. Thank you. Okay, so do you know how to share your screen? I give you the share screen, okay, and then you share from you, okay? Yeah, okay, so please share from your screen and then I will look at your screen and then you will start your presentation. Is this okay? Okay, okay. Con không có tải Canva làm. Không cần, chỉ cần share cô cái ảnh này thôi là được này. Ví dụ như là, tức là mình có hai cái ảnh này thôi đúng không? Con lưu của mỗi cái con tơ vàng thôi mà. À, tức là chỉ có cô tóc vàng này thôi đúng không? Wow. Rồi, ok. Ok, sao? Thế thì tôi không cần phải share cũng được ha, cô nhìn là được rồi. Are you ready? I'm ready. Yes, just speak as confidently as you are. Don't worry about me, okay? Just speak as confidently as you do. Okay, so are you ready? Yeah, okay. I need you to use your body language, and I hope that you need to emphasize, nhấn mạnh on words that you want to emphasize. That's all. Don't read it too boring, like hello, my name is, I am blah blah. That is the thing that I, to be honest, indeed not want you to read like that. Okay, so yes, your body language. We need to see you a very confident version of tự nhiên. Okay. Hello everyone. Today I'm talking about beauty in Western and Asia. In Western, they wore stylish dresses, have brown hair, full lips, uh, blue blue eyes, had have rosy brown cheeks in their makeup, and sometimes in their picture have a hat similar to a cowboy hat. Uh, in Asia, um, they in beauty, they have traditional Vietnamese dress. It's called áo dài in Vietnam. Control hat, simple art style, and black hair, and black eyes. That all. Okay, I see. So I heard you have said that the Western women, okay, women often wears the cowboy hat. Often wear the cowboy hat. Giống na ná.
Okay, by the way, you think that is like a little bit similar too? So, some kind of that, right? Okay. But to be honest, when I see, for example, some videos of Westerners people in the UK, in the US, and even when I also have a trip to some countries also, so I don't see a lot of people wears a cowboy hat like that. Can you explain for me where do I often see such kind of, for example, fashion styles in like in Western countries? Where can I see them? Where? You can see that in a picture in summer photo when taking photo with sunshine or in countryside. So sometimes I can see them like that. Okay. Mm-hmm. I see that in Western and as well as in the USA, sometimes the weather is extremely cold. Do they also wear such kind of clothes during the winter? They were beanie. They wear bikini? Beanie, Beanie? What is beanie? mũ len. Ah, okay. By the way, we'll have some kind of like how can I say whoops land, right? You mean so? Woodland. Sorry, goose hat. Ah, okay. What else? Just only a goose hat. How about other things? Like how about their clothes? Do they also have a similar style as Vietnamese people in the winter? They were jacket and sweater inside have You mean sweater and wear, right? You mean sweater? yeah Sweater. Uh-huh. Okay. sweater What else? in ram socks and ear hat. Ear hat. Ear hat. Ear hat. What is this? Ear hat. Mũ thùng tai, hai cục mông mũ tai. Ah, okay. So earlobe. You mean earlobe? Ah, I see. Okay. Wow, it's great to hear that. Nhi, which one do you prefer much more? Vietnamese style or Westerner style? I like Western style more Vietnamese or Asia style. What is the reasons? Mm, because it's see like stylish Stylist? stylish phong cách Styly? Style. style and look personally. Look personal? Yeah, Look personal. What does this mean? personality Oh, you mean private? cá tính nha. Personal? Ah, okay. We have another word to tell you what cá tính. Let me tell you, it's just like because I remember in the past I used to watch the film The Crown, Vương Quyền by the UK, and it talks about the Queen Elizabeth, and then they also use the word means cá tính, but I am fighting it. I will tell you about the word cá tính, okay? Characteristic, isn't it?
No. I just remember some words like that, but I do not remember about the word. Let me find for you. The word personal mean thuộc về cá nhân. So to say that it mean cá tính, I think that maybe we can understand in such way, but I will find for you another words, okay? Yeah. Okay. Cá tính. Personality. You individualistic. Let me see. Individualistic? No. By the way, maybe I will find in a ChatGPT for you because I also want to learn about this word again. Visuality, charisma, rất cá tính. Let me find. Oh yeah, so they use the word that I need already. So here we go. Here, if you want to describe someone is very like cá tính, so you can use the word individualistic for me. Individualistic, okay? Yes, okay, it's great. By the way, I also see that you try your best to tell me about like the differences between the Vietnamese style of wearing and to be honest, I want to emphasize on the beauty style of wearing as well as the beauty style of Western. You tell me about brow trick, you tell me about round face, and you tell me a lot about different kind of things, and I love hearing it. Thank you so much. Okay. Yes, okay, so now let's move on. Okay, so in the previous lesson, I heard you told me that you really want to win a place at Phan Đình Phùng High School as well as Chu Văn An High School. Something like that, right? I love it. Okay? So just try your best. We win like together. Work for that dream, okay? Yes. So first of all, let me tell you about the plan to continue this kind of dream is that you need to really try your best, very work hard for that from now. Okay. So this means that for the week, for the next week, some kind like that, we are going to have some like practices, and then you need to do the practice daily also, and then you also need to learn work harder for how can I say for the like for the vocabularies and some kind like that. You need to read a lot, okay? And then some kind of materials that I send all of you will be quite academic, very academic, học thuật, some kind like that, and then you will read it. But parallel with that, I also hope that you can hear well and then you can speak well also. So try best to do everything. You need to do the shadowing, like some of your sisters, some kind of that friends to do. Like for example, let me show you. They will do like this one. They will try their best to speak a lot. Okay, like that. I am a big fan of watching movie. After a long day Yes. of school or exam preparation, I usually watch my favorite movies to unwind and escape from the reality. As I remember that when I was a child, I usually breeding, temperate, flippers, guano, prey, flights. temperate, pink lens, stripe, Some kind of that. temperate, chest. They will need to read daily like that. So I hope that you can do it also. By the way, you will have some kind of instruction to help you to do that. Do you love speaking English? Why? Oh my God. I saw that you can speak quite confidently, but I need to increase your confidence. I love the way that you deliver English language.
And you know that if you can learn good at if you can sorry if you are good at learning literature, which means that you can also apply this into English and then you can speak well. So why not? Okay, but by the way, just try your best. Now the first thing here is that I need you to like stand thẳng lưng, ngồi thẳng lưng, stand straightly for me. And then when you can stand straightly, you can use your hand to deliver your speaking, and then your voice will be more very confident. Okay, so some kind like that. Don't worry about everything. Just try your best. That's all. That is our key. Okay. And then I also see that you have made your improvement during learning. Now, let's go with this one. Continue. In the previous lesson, I told you about some kind of sentences. Do you remember them? You remember them? Kind of sentences. How many types of sentences do you know until now? Tell me, please. Is for sentence. 4 sentences. What are they? Viết vở của 19 tháng 4. Dạ, ok, bạn viết vở bình thường ha. Từ những cái buổi học sau thì mình cứ học xong một cái là các bạn sẽ phải chụp vở cho cô. Okay, so 4 types of sentences. What are they? What are they? You're finding your book. Is a compound complex sentence. Compound. Isn't it? Compound sentence. Thêm dấu chấm hoặc dấu huyền vào một từ nữa mà cái từ đấy nó có thêm âm tiết. Compound. Compounds. Yeah, okay. Compound complex sentence. What else? Compound sentence. Compound sentence. Tell me next, please. Complex sentence. Complex sentence. Simple sentence. Simple sentence. Cool. Simple sentence. Make it stronger. Simple. Simple sentence. Okay, simple sentence and Compound complex sentence. compound complex sentence. Is that all? Yeah. Okay, compound complex sentence. Tell me about the characteristic of simple sentence first. For example, you can tell me about the formula. You can tell me about one example of it. Something like that. Easy, right? Tell me. The man run. The man run. That's all. Okay. The man runs. The man runs. Tell me again, please. The man runs. The, not so. Remains. The man runs. The man runs. Thank you. Okay. So, what is the formula of simple sentence? How many independent clause and dependent clause is it? Do you remember independent clause and dependent clause? Do you remember them? No. No, remember? Okay. Yes, okay. Do you know the meaning of the word independent? No. Okay. Now you can, do you have a dictionary beside you online? Okay, don't worry, okay? I can find for you the meaning of it. So here we go. Can you translate from into Vietnamese when you see this one? First one, I have the word dependent. Okay, here the meaning. Dependent. Yeah, can you read for me the English meaning of this? Needing the support of something or someone in order to continue existing or operating. Continue. And we have a? Continue. Yeah. Can you read again for me this one? Existing.
No, thing. We do not need to focus on thing. So you add for me, Dấu Huyền, please. Existing. Yes. Next. Operating. Now, okay, in your opinion, which sound will bring the how can I say, which sound may bring the stress? Which sound will bring the stress? What's the mean? Stress means trọng âm. So which sound in this word may bring the stress in your opinion? Bring, mang. Cái âm nào thì nó sẽ mang stress trọng âm. Ray. Right? So if it's right, I would read it like operating. Operating. No. Okay. Okay. So I wouldn't read it like operating. So which one would be familiar to you more? Which one? Operating or operating? Which one? Operating. Yes, okay. So you remember that whenever we have a we will read it like per. So per here, that is why you need to read it strongly. You remember is a strong sound or is a weak sound? Is a strong sound or a weak sound? Strong sound or weak sound? Tell me. Âm yếu hay âm mạnh đây? Which Âm sound? Yeah, which sound, okay? And you normally would add Tố Huyền into it like right? So operating. Okay, so we have the word like needing the support of anyone. So here this mean, what are the, can you tell me about like the Vietnamese meaning of this word? Cần. Cần. Để hỗ trợ. Yes, okay, cần sự hỗ trợ của cái gì đó hoặc là ai đó để nhằm Phục vụ. để nhằm existing hoặc là operating, đúng không? Thế thì có cái câu này có nghĩa là gì? Cái từ dependent là gì? You know the verb depend? Này là Phụ thuộc, isn't it? Yeah, so dependent mean phụ thuộc. Yeah, tính từ phụ thuộc. Like it you are. Okay, so dependent clause, what does this mean? Clause. Okay, you wouldn't have this one, okay? I will tell you. I would have from here word, từ. For example, I would have a noun, danh từ, verb. And I have what? What next? Adjective. Isn't it adjective? Tính từ, right? And we have the last one. Yes, adverb. Adverb. You mean so, right? So good you are. Okay, and next you can have the higher bit is we have a phrase. Cụm từ. Okay, now do we have a noun phrase? In your opinion, do we have noun phrase? Do we have it? Noun phrase. Cụm danh từ, do we have it? Yeah. Yeah, because you can hear it in Vietnamese also, right? You know what is cụm danh từ in Vietnam, right? Vietnamese. Okay, so can you give me one example of a word showing a noun? May you The give me flower. example? Pardon? Flower, right? You have said this word, right? Okay, so can you give me this one based on the word flower? Let me tell you. Three flower. So good you are. Okay, so by the way, we wouldn't have three flowers or flower, right?
the word here still act as a noun in a sentence. Still act as a noun in a sentence. Okay. That's it, okay? So they are very normal. We have a flower and then you have here. If I add the word beautiful, is this also considered as a noun clause in the sentence? Nếu mà cô cho beautiful vào thì cái này có làm cụm danh từ được không? No, Why not? because beautiful is adjective. But if it is an adjective, you know that it's still like modified for flower, nhưng nó vẫn bổ nghĩa cho từ flower mà. Có nghĩa là cả cái cụm từ này của cô thì cái chính của cô nó vẫn là flower mà, vẫn là một danh từ mà. So yes, we still do it. Rồi, cho nên là mình có thêm bất cứ một cái gì phía trước nó, nhưng cuối cùng cái cụm này của mình ấy nó vẫn chỉ đóng vai trò như một danh từ thôi. Thì là cái đấy sẽ được gọi là cụm danh từ, được không? Đây cụm danh từ nhá. Okay, next you will have a also similarly we have a cụm động từ. Tell me. The car is riding. The car is riding. Are you sure? Đây là cô gợi ý nhá, No. cụm động từ này. Yeah, I know. Cụm động từ. Cô sẽ kể này, cụm động từ này thì nó cũng sẽ y hệt như cụm danh từ ấy. Nó sẽ đóng vai trò như một động từ trong câu thôi. Mặc dù nó có nhiều từ hơn, nó sẽ có nhiều hơn một từ đúng không? Nhưng mà nó sẽ đóng vai trò như một động từ trong câu thôi. Doing homework. Got it? Can you say again please? Doing homework. Doing homework. Are you sure? Are you sure? Okay, let me open again. Giờ cô lỡ tắt mất cái file lắm. Google này. Yeah, doing homework. Let me share for you. Okay, let me show you. So first of all, let me tell you, if you want to consider that this is like a verb, okay, you need to tell me about when I look at the word, I need to see that whether I know about the tense of it or not. Or I mean that I can like subjugate the verb in, for example, in the past, in the present, and in the future. Cô có thể chia động từ cơ. Nếu mà đấy là một cụm động từ. So, it's not. Again. Bởi vì sao nhá? Bởi vì nhá, đây. Cụm động từ đúng không? Hơi cố gắng lên cái này nó hơi khó một chút nhưng mà nó sẽ rất là đáng. Như thi vào trong Phan Đình Phùng là có đề riêng mà đúng không? Chứ không được tách đề hay sao thì cô sẽ xem lại. Thi chung đề của Trung học phổ thông, thi chung đề của Hà Nội đúng không Tự Nhi? Rồi ok, mình Chu Văn An, Amsterdam mới là đề riêng. Rồi ok, tìm phát này. Vào Phan Đình Phùng. Rồi ok, Phan Đình Phùng thì là cô Hạnh ngày trước là có một chị là học Phan Đình Phùng. Chị được 7.5 IELTS thì có cần cô Hạnh kết nối cho không? Không thích á, lắc đầu là sao? Nhi đang học nhỉ, cứ làm phiền Nhi. Thật là. Đây, cô sẽ để cho mình cái đề ở đây nhá, xong rồi Nhi thử làm giúp cô xem nha. Làm đi để xem như thế nào. Chắc nó nhìn chữ xong nó hoa mắt luôn á. Giống cái đề kiểm tra của con.
Giống đúng không? Rồi ok, hôm nào cho mình đứa làm đề này luôn. Sẽ làm luôn đấy chứ không phải là hôm nào nữa. Rồi ok, để cô sẽ kiểm tra xem là các bạn đang bị mắc ở chỗ nào. Rồi nhá, đây là đề giữa kỳ thôi. Đề giữa kỳ nhưng mà của lớp 10 đấy ạ. Phan Đình Phùng Hà Tĩnh. No, I need to find Phan Đình Phùng Hà Nội. Okay, I will tell you later, okay? By the way, I have something right here and maybe I will ask each of you to read it, to do it for me. Okay? Rồi đề này thì nó cũng sẽ bắt đầu gần gần giống với mấy cái đề kiểu thi trung học phổ thông ấy, quốc gia ấy. Nên nó sẽ hơi hơi khó hơn một xíu. Ok? Rồi, ok. Yeah, chúng ta sẽ làm xong phần này trước đã để cô sẽ cho mình những cái ấn tượng phần câu đã. Ok. Now next, you have a flowers and then you have a phrasal verb. Cụm động từ. Okay, so give me one example please. He is playing football. He's playing football. Is that all? In the park. In the park. Park, not park. In the park. Can you say again, please? In the park. Park, not park. Again, park. Park. Yes, that is okay. He's playing football in the park. Okay. Yes. Okay. But I don't see that. Where is the verb? You know that you give me he is playing football in the park. So first of all, I say that it is more than one word, and it already meet the condition of a compound word already. But it doesn't show me anything related to the verb. No, it's not. Can you give me one example of phrasal verb in Vietnamese? Đọc sách. Đọc sách nhé. So you have the word đọc sách, right? So that is also the same in English. So can you translate for me? Read a book. That's on. Okay. Read books. Okay. Yes. May you add for me the verb, an adverb into this phrase? May you give me an adverb to this phrase, please? Read. Read. Ngồi thẳng lưng lên, không còng lưng ấy. Ngồi thẳng lưng lên. Ngồi thẳng lưng lên sau còng lưng ấy, mấy cả kiểu cái phần ngực của mấy đứa mà đè vào bàn nhiều quá xong lên mày bệnh tim ấy. Rồi, ok, bệnh tim là không có tim mà thay là toang ấy nhá. Rồi ok, nào tiếp. Read books. And then we have a kiếp, nếu mà một ngày nó có 5K online mà nó ngồi ở kia chắc là cái lưng của nó thành bà còng mất. Cái máy tính có bị xa quá không? Không xa quá mà nó bị thấp. Nếu mà bị thấp ý, thì có thể đây, ví dụ như cô sẽ có cái khung này đó, nếu mà mình cần thì cô sẽ nhắn cho mẹ cái khung này xong rồi bảo mẹ mua cho, xong rồi cây nó cao lên cho cái mặt của mình ấy, nó phải nhìn thẳng vào cái màn hình chứ đừng bị như này, bị này xong rồi nó đau gáy lắm luôn ấy, nó không tập trung được đâu. Rồi, ok, có đăng cái phần đấy trông có đang bị thấp không, cứ kiểu thấp ấy, kê cao lên với cả ngồi nhìn xa ra sau hỏng mắt. Đây có phải đeo kính không nhở Nhi nhỉ? Bao nhiêu cận rồi Nhi, bao nhiêu độ rồi? Mắt 3, mắt 5 ạ. Rồi khiếp. Đeo kính đi, đeo kính vào học đi. Đúng rồi, đã nổ đã xịt rồi lại còn không đeo kính. Sợ đeo kính vào sao dại mắt á? Không dại đâu nè, phải đeo kính đi, càng không đeo kính mới càng dại mắt đi. Đeo kính đi. Cô ngày xưa cũng bị nghĩ như thế đấy, xong rồi cô cũng sợ bị xấu ấy, nhưng không phải nha. Phải đeo kính vào để làm sao để mắt nó không bị mệt. Tại vì nếu mà mắt nó không đeo kính nhá, sau đó bị mệt nhá, là kiểu mắt nó sẽ kiểu đây này, Nhi sẽ cố gắng nhìn cái mọi thứ cho nó thật là rõ đúng không, sẽ kiểu này đúng không, thì nhá cái cầu mắt của mình nó sẽ làm việc rất mệt luôn, mà nó làm việc mệt dần nó dần dần nó sẽ có độ lồi ra còn nhiều hơn, xong rồi mắt còn lồi như con ốc ấy. Ốc mà lồi.
Thật. Trời ơi, hôm nay ta bắn nắm thóp được nhá. Ê, đeo vào đi, không bị dại đâu. Có bị dại thì nay mai lúc mà kiểu mình học xong rồi mình chuẩn bị đi làm rồi mình đi mổ mắt cận cũng được. Thế rồi nó khác có cái biện pháp laser. Chứ còn bây giờ mấy đứa mà không đeo vào xong mắt nó cứ lên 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 chóng mặt luôn ấy. Đấy, xinh gái này. Được chưa? Đeo vào xong rồi ngồi thẳng lưng lên ấy để cho mắt nó điều tiết. Cái này là để là một cái kính là để nó điều tiết mắt của mình để cho cầu mắt của mình nó ổn định ấy chứ. Chứ còn mắt mình mà không đeo nhá, nhưng mắt cô không đeo này cô nhìn phát là cô cũng rất là mệt luôn, bởi vì là cầu mắt nó sẽ theo cái hướng là nó sẽ phải nó sẽ phải làm việc nó điều tiết để mà cho cái cầu mắt mình căng hơn ấy. Nó sẽ giống như một cái lớp kính. Anh ơi, cứ nghịch dog nhà cô khổ lắm. Đấy, có muốn mèo không? Hôm nào cô hãy tặng thêm cho con mèo nữa nếu mà cô hãy có dịp qua Hà Nội này. You see him? You see him? You see him? Yeah, I have a lot. Six more cats. And then I also have a pregnant cat that we bring outside and take a home because she is a like stray cat. Stray cat, mèo hoang. Something like that. But we bring her home and then we take care of her. So by the way, she's going to give birth also. Oh my god. Yes. Your cat is a male cat, right? Yeah, okay. Đấy, nha, đừng có nghe lời bạn nha. Nghe lời bạn là toang đấy, bạn nó có biết gì đâu. Bạn nó bảo là không đeo kính là xong rồi mắt cái gì đeo kính vào thì mắt sẽ bị dại, dại gì mà dại. Ngày xưa cô cũng tin như vậy luôn. Xong rồi cô cũng làm như thế, xong rồi cô thấy là độ cận của cô nó tăng lên rất rất là nhiều, và sau đó cô phải đeo ngay vào luôn ạ. Thì bây giờ nhá, mắt cô nó cũng sẽ là tầm 3-3,5, nhưng mà nó mãi nó vẫn ở tầm khoảng 3-3,5, tại vì mình đeo kính ấy. Đó, đeo kính với cả mắt mình ấy thực ra đã là mắt cận rồi ấy, thì nó cũng sẽ là mắt nhạy cảm, mà đã là mắt nhạy cảm thì những cái thứ xung quanh nó tác động lên thì nó sẽ dễ đau hơn và nó sẽ dễ mở mắt hơn. Nên cái kính này cũng sẽ gần như là giống một cái lớp bảo vệ cho mình ấy. Cho nên là đi đường làm gì á thôi mình cứ đeo vào, sau đợi đến cái lúc mà miễn là mình đeo kính đúng cách và mình cũng đi đo cận đúng cách và mình cũng uống thêm thực phẩm bổ sung để mình làm cho mắt mình tốt hơn. Đấy, thì là mắt mình sẽ không bị làm sao cả, và thậm chí là nếu mình biết áp dụng cái bài tập mắt như kiểu mà cô thấy mọi người hay hướng dẫn là vào buổi chiều ấy thì sẽ đứng ở cái chỗ nào mà nhìn được cái ánh nắng hoàng hôn ấy, xong bắt đầu tập nhìn ra cái mặt trời, mặc dù là sẽ hơi đau một khoảng thời gian đầu ấy, nhưng mà mình tập một chút một ấy thì dần dần là mắt mình cũng sẽ cải thiện dần thị lực, với cả bổ sung thêm vitamin A các kiểu vào, dầu cá các kiểu vào thì là mắt sẽ tốt hơn. Thì xong rồi đợi đến cái lúc mà tốt nghiệp đại học xong đi làm thì lúc đấy đi mổ mắt sau. Đấy thì chứ còn bây giờ nhá, mắt mà cận kinh quá nhá, không đeo nhá, mắt mà cận mà nhảy lên 7 độ nhá, 8 độ mà coi như là mù luôn á, thì có mà lúc đấy muốn chữa ấy, hoặc là muốn mổ ấy, nó không hiệu quả bằng cái lúc mà mình giữ độ cận của mình nhỏ đâu. Ok chưa? Đấy nhá. Đấy thôi thì mình nói chuyện như vậy cho cậu để cậu hiểu nhá. Nên là đeo kính vào để ngồi thẳng lưng lên với cả cho nó tập trung hơn, đỡ mệt nữa. Okay, so to be honest, read books. For example, if I say đọc sách, ví dụ như là bây giờ cô sẽ nói cái câu đó chính là đọc sách nhanh, thì cô sẽ nói như nào? Read book fast. Yeah, read book fast. Okay, so you still see that we have an adverb here, right? But finally it's still modify, nó vẫn sẽ chỉ bổ sung thêm thôi. Nó chỉ là bổ sung thêm mức độ cho thằng read thôi, thì thằng read vẫn là cái chính, nên là cái này cũng sẽ là cụm động từ được không? Đấy. Từ phát chỉ bổ sung mức độ cho động từ thôi. Okay, so that is why we have a adverbial phrase like that. Next we have a what else? We have a beside now phrase, beside verb phrase. Okay, so verb I would have a read. Okay, give me one example for adjectives. Give me one example for adjectives. Tall. Huh? Tall. Tall. Tall là tai mình biết hay là con bé này nó phát âm sai ta?
Okay. Tall. Okay, so I have an adjective mean tall, and it used to describe a noun, right? Okay, so may you give me, first of all, I need to ask this question. Do we have adjectival phrase? Do we have it? Are you sure? Can you give me one example of cụm tính từ in Vietnamese? May you give me one example of cụm tính từ in Vietnamese, please? We have Giỏi toán. giỏi toán. Okay. So you say, or rất xinh đẹp, rất cao, isn't it? So how can we call this like cụm tính từ, because it had two words, rất and cao, and we have cao is the main adjective, and rất it's just like a word to show the extent, chỉ là sông mức độ của nó thôi. Okay, so we have so can you give me in English? So that is why we still have it. Cụm tính từ we have it. May you show me about this one in Vietnamese, please? No, sorry. Maybe you'll give me one example in English for adjectival phrase. Very beautiful. Yes, I love it. Do you have anything else? Or I can say like extremely beautiful. Okay, extremely mean very, cực kỳ. Yeah, if you don't know the word, you can write it into a notebook, right? So I have the word very and the word extremely are just two words using to, to measure the extent of the word beautiful. Hai từ này dùng để kiểu chỉ mức độ ấy. Cho beautiful thôi. Tức là cái từ chính của cô vẫn là từ beautiful đúng không? Ok chưa? Tốt chưa? Yeah, okay, continue. Anything else? Do we have, in your opinion, adverbial phrase? Cụm trạng từ, can we have it? In your opinion? In Vietnamese, do we have a adverbial phrase? In Vietnamese, do we have adverbial phrase? You think no? I think yes. Okay, so may you give me one example of adverbial phrase, but related to Vietnamese, please? We met at the park. Lại bắt cái gì mà bắt suốt ngày bắt. Đây. Park. Cho ma dài ra, đúng rồi, park. Okay, we met at the park đúng không? Cô chỉ cần cụm thôi, cứ đọc một cả câu, đọc lại đi. Chỉ cần cụm thôi. At the park. Yes, why do we call this like adverbial phrase? Why? Why do you call it an adverbial phrase? Why? Tại sao lại gọi là cụm trạng từ? Cụm trạng từ bình thường nó sẽ mang chức năng gì? Cung cấp vị trí. Cung cấp vị trí hả? Nhưng mà tại sao phải cung cấp vị trí? Biết ở đâu. Để dễ đọc á? Thêm thông tin về địa điểm. Ok, cô có thể nói là nó sẽ dùng để bổ trợ cho mức độ của động từ được không? Tức là thêm thông tin cho động từ ấy. Trạng từ bình thường sẽ dùng để thêm thông tin để chỉ mức độ cho động từ và tính từ nha. Đấy, cái này cũng thế. Này, trạng từ này. Đấy, ví dụ cô sẽ có từ beautifully đúng không? Nó sẽ dùng để thêm thông tin chỉ mức độ cho trạng từ. Ok chưa? Viết thì không viết, cứ ở đấy vuốt mèo đi. Ok chưa? Rồi. Thế ai là người cho mèo đi tắm hàng tuần? Cậu con hả?
Bác nó không là bác Dương mà nhỉ? Bác Dương là bác đúng không? Bố con. Ơ, bác Dương mà. Bác Dương là bố mình á. Bác Dương. Bạn bạn bố con hay sao? À, rồi ok, tự dưng bảo bác Dương bố con tôi mệt ghê đấy. Rồi ok. Bác Dương. Thế là cậu là cũng đang ở cùng đúng không? Rồi ok, eo ơi cái nuôi mèo mà để ở cậu mang đi tắm. Con này, tự gì này. Thế mà cũng nuôi. Rồi ok, how old is he? How old is he? Ờ, about 28, nearly 50. Nearly 30. 30. Okay, so he was born in about, for example, 1996, 1995, something like that. Okay. And then does he also raise the cat? Yeah. Oh, he also have another cat with him. So that is why he often takes your cat and then his cat to, for example, the vet, and then they will together have a bathe. Okay, it's great. So it's great. Okay. I also have some of my students who also raise cats at home, but she doesn't look after the cat. She also just like you, like pet the cats only. And the person who are responsible mainly for the cat is her mother and her father. Something like that. Okay. Okay, so now let's go. Forever pure phrase. I also like đóng chức năng như một trạng từ trong câu, okay? Không biết nó có viết cái gì không cơ. Nó ok, không biết thì về nhà viết. Ví dụ nào, for example. For example. I playing. Nếu mà ai nhá, nếu mà mình dùng ai các kiểu ấy thì nó đang là một clause mệnh đề rồi. Cô chỉ cần những từ để tạo thành một cụm trạng từ thôi. Ví dụ như là at the park này là xong. Đúng không? Ví dụ đi mình có một cái câu cũng được. Nào cho cô xin một câu này. I play at the yard. I played football. Okay. Or I play with my cat at my grandmother house yard. You mean so? Yeah. Okay. So we have something here. Let me show you. What is the verb? Play football, right? Yeah. Yeah. So I'm going to ask you the question, for example, where do you play the football? And then you say that I play the football at my grandmother's house yard. So to be honest, let me tell you, this thing is used to modify the meaning for the verb play. Okay? Yeah. You got it? Easy? Okay. So this is quite easy. Yeah. Now, next, continue. Yeah, okay. So very briefly, may you give me another example for now phrase, please? Try your best. Oh, can you repeat? Can you repeat what? Repeat the question again for me, please. Can you tell me again? Can you repeat the question for me again, please? Okay. I need you to find for me an example for the would now phrase. Another example for now phrase, please. Như bây giờ não nó đang rỗng tuếch hay sao, nó đang bị mệt hay sao?
A cat. Cái gì? A cat. Okay. Can you add for me an example of noun phrase with with 3 words? Yeah. With 3 words, please. Uh, Your friend staying with you today? no, my mom. Oh, your mom. It's great to hear that. Okay, so Uh, uh 3 words. 3 words. a dog. A dog. A dog. Oh, there's only 2 words for the word a dog. I need 3 words. A fat dog. A fat dog. Okay, 4 words, please. Mm. Tr- three apple in No. No, I don't think so. 3 apple in, for example, in the basket, right? To be honest, here I agree with you that it is a noun phrase already, but here is not a noun phrase. Here is not a noun phrase because it shows you about the place of it, and I tell you that we have a adverbial phrase when like modify for the verb, not for the noun. So to be honest, it is like 2 separate things, not one. You got it? Yeah, so now easy, you can add. Now tell me about a word that is used to modify for a noun, an adverb or an adjective or a verb. Which one? Which one is used to modify a noun? Okay, a verb or an adjective or a adverb, an adverb. Hmm? Which one? Verb. Động từ mà dùng để bổ trợ cho danh từ á? Tính từ. Yeah, adjective. So we have a please. You can delete this one and then you have a 3. For example, I have a 3 quả táo chín quá. How can you say? Okay, so you can find from me 3 quả táo màu xanh. How can you say? 3 green apples. Green, green. Again, please. 3 green apples. Apple, âm P bật mạnh lên. Apples. Apples. Yes, okay. You have this. Now, how about forwards? Forwards. Mm-hmm. 3 3. 3 red and Red. small apple. Red and small apple like that.
Uh-huh. Okay, I think that is also a way for us to create like that. So this means that if I ask you to create for me a noun clause including, for example, 10 words, 100 words, and then you are very confident to tell me in such way, right? You just need to add for me, like, for example, some kind of adjectives to do that. Okay, it's okay. But normally, let me tell you, people wouldn't write like that. 3, red, comma, small apple. They wouldn't write like that. Yeah. Yeah. They wouldn't write like that. Okay. Red and small apple, right? Let me tell you more. You can add for me the adjectives to do that. But another way, you can also add for me an adverb to emphasize that. For example, I would say 3 over green apples. It's also okay. 3, or I just say 3 just green apple, or 3 recently green apple. Yeah, okay. So tell me about this one. Tell me, what is the function of the word recently, and do you know the meaning of this word? Cô cho con đi lấy đồ. Nhau đi lấy đồ mặt vui thế. Okay, okay. Okay, so you got it? Đợi con một tí ạ. Rồi, đợi một tí tôi vào ca sau rồi. Okay, okay. Yes, okay, you got it. Okay, everything is quite easy for you, so don't worry about that. And I also have a file to show all of you here. Yeah, okay, here we go. So I show you the theory, and that is what you need to write into your notebook. And I also give you some kind of like exercise for that. All of you need to do this one, and I will give you some kind of thing related to dependent clause and dependent clause also, okay? Yeah, cô sẽ có cho mình thêm cả phần bài tập liên quan tới mệnh đề phụ và mệnh đề độc lập vân vân ở trong này nữa này. Thì mình sẽ về nhà đọc này và mình sẽ highlight cho cô thông tin và sau đó làm phần bài tập, được không? Okay, so now, first of all, I need you to do this one first. Mình sẽ thử làm một câu để mình hiểu là mình về nhà mình cần làm gì nhé. Underline the phrase and identify each type. Number one, she bought a very expensive dress. So underline for me the phrase and identify for me each type, please. So what can you see here? Tell me about the phrase first.
So we have she bought a very expensive dress. So can you give me or name for me some phrase that they use in this one already? Expensive. Expensive là một từ thôi, đang liệt cái cụm từ mà. Cụm từ về gì? Cái gì cơ? Cụm từ là cái gì á? Không về cái gì. Cô ví dụ như là, for example, I will tell you, I will say like, I see the good dress, so I have a very expensive dress is a noun phrase, for example. Okay, and then I have a bought a very expressive dress, a verb phrase, một cụm động từ. Okay, something like that. We can see like that. Okay, now continue. You have number 2. Reading book. Reading a book is a Subject. subject cái gì vậy trời? Verb phrase. Má ơi, đầu hôm nay là hơi có cái gì ở đây nha nào. In the library. Sao không biết đọc, em quên đọc tính từ tiếng Anh là gì? We have a adjective. Adjective. Phrase, cụm tính từ. And we have a adverb. Phrase. Cụm trạng từ. Okay, can you tell me again, please? Okay, so we have this one, please. What is the function of it? What function means? What? Functions mean chức năng của nó đóng vai trò là gì trong câu? Cụm tính từ, cụm động từ, cụm danh từ, cụm trạng từ. Hỗ trợ địa điểm. Okay, I know. How about the name of it? Nó là loại cụm gì? Danh từ. Danh từ nó phải đóng vai trò như một danh từ chứ, thì in the library cô để đứng làm chủ ngữ được không? Là cụm tính từ không? Cụm gì? Động từ. Cụm tính từ thì phải bổ sung nghĩa trong một danh từ nào? Ở đây làm gì có danh từ nào đâu. Rồi, ok, xem lại đi. In the library là cụm gì? Cụm động từ, cụm tính từ, cụm danh từ, cụm trạng từ. Trạng từ. Tại sao lại là cụm trạng từ? Có địa điểm. Địa điểm, tại sao địa điểm thì là cụm trạng từ? Hỗ trợ cho his reading. Sai. Bổ trợ cho động từ. Nè, trạng từ nhá, sẽ bổ trợ cho động từ, được không ạ? Thôi tóm lại là làm đi, về nhà làm cái này đi, xong rồi thêm cả mệnh đề ấy nữa. Rồi, ok. Any questions? Nhớ đeo kính vào, cho mắt nó xinh như này nhìn nè. Đấy. Đừng có bỏ kính ra nữa, đeo vào để cho nó điều tiết cái mắt đi, xong rồi nay mai lớn xong các kiểu ổn ổn xong thì bắt đầu đi cắt mắt sau, đi laser sau, được chưa? Ok.